trở lại với Lisa Channel và lần này chúng ta sẽ đến với bộ sưu tập tiếp theo nè. Chúng ta có cả đầm và cả quần jean và cả quần yếm nữa nè, cùng với mái tóc và một tủ giày rất là dễ thương nè. Và bây giờ chị sẽ bắt đầu thay đồ búp bê cho các em cùng xem nhé. Và chúng ta xem đâu là bộ đồ dễ thương nhất nha. Làm thì rất là đơn giản thôi nè. Đầu tiên các em hãy in những cái trang giấy này ra nhé. Và chúng ta có tất cả là 6 tờ nè. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong nè, dán ở cả mặt trước và mặt sau và sử dụng kéo để cắt tất cả các chi tiết ra nhé. Và đây là sau khi chị đã cắt xong rồi nè. Và chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán hai cái trang nền này lại với nhau nhé. Các em dán cả mặt trước và mặt đằng sau luôn nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ dán trang bìa nè bằng cách là sử dụng băng keo hai mặt. Bây giờ thì chị sẽ dán tủ giày nè. Cũng sẽ sử dụng bằng băng keo hai mặt luôn nha. Quần áo cũng vậy, chị cũng sẽ sử dụng băng keo hai mặt để dán lên. Và với bộ tóc của cô nàng búp bê thì chúng ta có thể sử dụng băng keo trong và băng keo hai mặt cũng được nha. Nhưng băng keo trong thì chúng ta có thể gắn tóc cho búp bê một cách dễ dàng hơn nè. Chỉ một vài bước đơn giản thôi là chúng ta đã có ngay một bộ sưu tập quần áo búp bê mới rồi đúng không nè? Bây giờ các em hãy làm thử ngay nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo.